Tiếp tập trước, hai chị em nghe mẹ nói. Nhộng ve buổi đêm mới đáng tiền. Thế là sau bữa tối, hai chị em bước đi với dáng vẻ nghênh ngang, tiến thẳng ra bên ngoài. Ha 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 ha. Mẹ ơi, tụi con đi đây. Có mang theo bình không đó? Mang rồi à, còn thêm cả ít nước nữa. Thiết trụ, nhớ dắt em về sớm đấy. Đừng có chui vào rãnh sâu, nghe chưa? Con biết rồi mẹ ơi. Yên tâm đi, con hứa sẽ dọn sạch cả khu rừng cho mẹ. Bố họ Giang nhìn hai cô con gái biến mất sau cửa, vẻ mặt đầy lo lắng. Bà nó này, bà cứ thế mà yên tâm để hai đứa nó đi sao? Trời thì tối om như hũ nút. Hay là tôi cũng đi xem thử. Thôi đi ông. Đúng là lo chuyện bao đồng. Sao lại là bao đồng? Đó là con gái ruột mà. Hai đứa con gái của ông lên cây bắt chim, xuống sông mò cá. Đến tổ ong và vẽ tụi nó còn dám chọc. Tụi nó chính là mối nguy hiểm của cả làng mình đấy. Bố họ Giang sững sờ, nghĩ lại những chiến tích lẫy lừng của hai cô con gái. Cũng đúng, chỉ cần tụi nó không phá phách người khác thì đúng là phúc đức 8 đời rồi. Lúc này, bộ ba phá phách đã đến khu rừng nhỏ ở đầu làng phía Tây. Chị ơi, sao ở đây không có ai hết vậy? Em gái à, nhà các chú khác không đến, không người càng tốt. Đêm nay khu rừng này mang họ Giang rồi. Đại Hoàng, gửi cho ta. Tìm sạch sành xanh mọi cái hang cho ta. Yên tâm đi, ta đây được cho ăn thịt rồi. Đến ngỗng chiến thần ta còn dám đụng vào. Huống chi là mấy con nhộng ve này. Thôi đi, đừng làm mất mặt loài chó nữa, mau ngửi đi. Đại Hoàng cũng không vừa. Mùi dính sát đất bắt đầu cuộc tìm kiếm. Chỗ này hình như có một con. Mùi đậm lắm, vẫn còn tươi nguyên. Thiết trụ vội vàng ghé sát mặt đất. Trên mặt đất có một cái lỗ nhỏ bằng móng tay. Thiết trụ nhẹ nhàng khều một cái. Một con nhộng ve béo mầm được lôi ra ngoài. Mạnh nha. Mau nhìn này, đây chính là Nam Su đó. Chị giỏi quá đi. Đúng là nhộng ve rồi, khởi đầu thuận lợi quá. Bộ ba phá phách hoàn toàn phấn khích. Thiết trụ, trong bụi cỏ này đang giấu một con. Mạnh nha đừng đi. Trong cái đá kia còn một con nữa. Cả nhà ba con đều ở đây, lại thêm một con nữa. Vào bình đi nào. Con này to quá. Con này là tướng quân, cũng vào bình luôn. Mấy đứa làm việc đến tận lúc trăng xế. Trong bình đã dày đặc, toàn là ve sầu non chen chúc nhau. Chị ơi, không chứa thêm được nữa. Cố quá là nó tràn ra đấy. Được rồi. Biết đủ thì dừng. Về muộn quá là bị mắng đấy. Về nhà ngủ thôi, sáng sớm mai chúng ta ra cung tiêu xã rút tiền. Sáng sớm hôm sau, gà vừa gáy 3 hồi. Thiết trụ đã dẫn Mạnh Nha và Đại Hoàng bước những bước chân đầy khí thế, tiến thẳng đến cung tiêu xã. Di ơi, chúng cháu lại đến rồi. Chúng cháu muốn đổi tiền. Lại đến à, hôm nay mà còn mang mấy thứ rác rưởi. Định lừa tôi là tôi cầm chổi. Đổi người đấy nhé, lần này là nhộng ve. Chưa thoát xác toàn thịt là thịt. Mẹ cháu bảo cái này đáng tiền. Di cúi đầu nhìn. Chà, một bình đầy nhóc ve sầu non. Ô, đúng thật này. Được đấy, hai đứa lần này coi như đúng bài rồi. Thế bao nhiêu tiền một con ạ? Có được 5 xu không? Nghĩ gì thế con bé này? 5 xu thì dì cũng đi làm thuê cho cháu luôn rồi. Giá thị trường bây giờ là 1 xu một con. Hả? 1 xu thôi ạ? Vậy 100 con mới được 1 đồng thôi sao? Thiết trụ không hề nản chí. 1 xu thì 1 xu, dì đến giúp cháu với. Dì dốc ngược bình vào đĩa cân. Thao tác nhanh thoăn thoắt bắt đầu đếm. Chẳng mấy chốc đã đếm xong. 108 con, tính cho các cháu 1 đồng 1 hào. Thiết trụ mua thịt đi, bồn gâu muốn ăn thịt, đừng vội. Di ơi, lấy cho cháu 1 hũ đào vàng đóng hộp. Phải chọn của to nhất nhé, được luôn.
8 hào 5 một hũ, tiền thừa thì sang tiệm thịt kế bên. Cắt cho đại hoàng mấy miếng thịt. Dưới gốc cây to trước cửa cung tiêu xã, 2 người một chó ăn ngon lành. Ngon xỉu luôn, đây đúng là cổ tiên. Đời sống là đây chứ đâu. Sướng rơn cả người, hương vị thật tuyệt vời. Miếng mỡ này thơm thật. Không uổng công bận rộn cả đêm. Chuyện nhỏ thôi, không có gì đâu. Lần này thu hoạch hơi ít, đợi lần sau nghỉ ngơi cho khỏe. Sẽ dọn sạch cả khu rừng luôn. Nối tiếp tập trước, hai chị em ăn đến mức bụng tròn vo. Trên đường về nhà, Mạnh Nha đi đứng liêu xiêu. Chị ơi, nước này ngon tuyệt cú mèo. Giá mà ngày nào cũng được uống thì tốt biết mấy. Ngày nào cũng đòi uống, mơ đẹp nhỉ. Đêm qua tụi mình phải liều mạng mới có đấy. Cái eo nhỏ của tôi mỏi quá đi. Giờ vẫn còn nhức đến mức không đứng thẳng nổi. Thiết trụ, cậu đừng có gào lên nữa. Cậu mỏi eo, còn bản Uông đây là cái mũi này. Vì mấy miếng thịt đầu heo đó, đêm qua bản Uông đã ủi nát cả khu đất đó luôn rồi. Đầu mũi mòn cả da luôn rồi đây. Sau khi về đến sân nhỏ nhà họ Giang, mẹ nhìn thấy hai đứa, con gái và một con chó nằm liệt trên giường không nhúc nhích. Bà không nhịn được mà mắng yêu. Ăn no rồi là nằm ườn ra đó hả? Tối qua chẳng phải chỉ đi bắt ve thôi sao? Sao mẹ như là vừa đi thỉnh kinh ở Tây Thiên về vậy? Mẹ đừng ồn mà, để tụi con ngủ bù một lát. Được rồi, ăn no đồ hộp xong là lăn ra ngủ. Mẹ thấy tụi con muốn hóa thành heo hết rồi. Hai chị em ngủ một mạch đến tận xế chiều. Mạnh Nha ngồi dậy là đi tìm cái hũ đồ hộp rỗng, rồi hít một hơi thật mạnh. Ôi, vẫn còn thơm phức luôn nè. Chị ơi, tối nay tụi mình có đi nữa không? Có đánh chết cũng không đi, kéo chị chưa hồi lại đâu. Đừng gọi ta, tối nay dù có thịt kho tàu bưng lên thì bản Uông cũng không đi. Nhưng mà em vẫn muốn ăn đồ hộp. Cái nước đường đỏ uống ngon thật đấy. Thiết trụ nhìn bộ dạng thèm ăn của em gái, đưa cho con bé một viên kẹo sữa thỏ trắng. Ăn kẹo thỏ trắng không phải được rồi sao? Cũng ngọt mà. Lúc trước cho em một viên là em vui được 3 ngày. Sao giờ lại còn kén chọn thế? Mạnh Nha chộp lấy viên kẹo sữa, ngoạm một cái rồi nhét ngay vào miệng. Hai má phúng phính như con sóc nhỏ. Ngon quá, ngọt thật. Kẹo sữa em cũng muốn ăn. Đồ hộp em cũng muốn ăn. Mạnh Nha em muốn hết luôn. Muốn dọn sạch. Hợp tác xã thì phải bắt thêm thật nhiều ve sầu nữa. Nhưng chúng ta chỉ có 4 cái tay thôi. Giá mà có 100 cái tay để bắt thì tốt biết mấy. Mạnh Nha nghe xong liền ngẩn người. 100 cái tay. Bất chợt trong cái đầu nhỏ không mấy nhạy bén của con bé, như có tia chớp lóe qua. Chị ơi, em có cách rồi, chị đợi nhé. Em đi tìm thêm tay về đây. Em có cách gì hả? Em đi đâu tìm tay chứ? Đừng có đi nhộ hành nhà người ta đấy. Em có vũ khí bí mật. Chị đợi em nhé. Em về ngay đây. Cái con bé này bị sao thế nhỉ? Đừng nhìn tôi, bản Vương cũng không biết đâu. Khoảng nửa tiếng sau, Thiết trụ đang mơ màng thì nghe thấy tiếng bước chân hỗn loạn ngoài sân. Chị ơi, mau ra đây đi. Em mang tới rồi đây. Tay của chúng ta tới rồi đây. Trong sân nhỏ nhà họ Giang, mời Mạnh Nha ra. Còn có 3 thằng nhóc đứng ngay ngắn thành hàng. Thế này là sao? Em lôi đám nhị cầu tử đến đây làm gì? Mạnh Nha chống nạnh, vẻ mặt đầy ây phong. Mau chào minh chủ đi. Chào minh chủ, chào đại tỷ. Thiết trụ nghe xong cả ngơ ngác. Chị ơi, đây là quân đoàn Mạnh gia của em. Không phải chúng ta đang thiếu tay sao? Em gọi bọn họ đến làm việc cho chúng ta. Quân đoàn Mạnh gia. Sao bọn nó lại chịu nghe lời em chứ? Hi hi. Em dùng kẹo sữa thỏ trắng thu phục hết rồi. Bọn họ đã thề thốt rồi. Lên núi đao xuống biển lửa đều nghe theo em. Em là minh chủ mà. Đại tỷ ơi, minh chủ bảo tối nay có phi vụ làm ăn lớn.
Còn bảo có nước thần ngon hơn cả kẹo thỏ trắng. Vì nước thần đó, bọn em làm gì cũng được. Chỉ cần cho chút ngọt ngào là có ngày 3 lao động miễn phí. Vậy tối nay chẳng phải sẽ dọn sạch cả khu rừng sao? Tốt. Đã là quân đoàn Mạnh Gia thì là người mình cả. Tối nay chỉ cần các em nghe chỉ huy, giúp bọn chị bắt ve sầu. Nước thần ai cũng có phần. Minh chủ, phát chút đồ ngọt cho anh em trước đi nào. Tuân lệnh chị. Mạnh Nha lấy ra một nắm kẹo sữa thỏ trắng. Mỗi người một viên kẹo thỏ trắng, ném vào tay 3 cậu nhóc. Đúng là kẹo thỏ trắng thật này. Minh chủ vạn tuế, đại tỷ vạn tuế. Được rồi, tất cả về ăn cơm đi. Ăn no rồi mới có sức mà làm việc chứ. Tối nay trời vừa tối, tất cả tập hợp ở rừng cây nhỏ đầu suối nhé. Rõ, đảm bảo không trễ. 3 thằng nhóc vừa nhai kẹo sữa, vừa hớn hở chạy đi mất tiêu. Hai chị em nhìn nhau một cái. Lần này chắc chắn là phát tài thật rồi. Dám cướp ve sầu của tôi à? Tôi không đời nào đồng ý đâu. Tôi đá cho ông chủ xấu xa một cái. Nối tiếp tập trước. Mạnh Nha dẫn đầu toàn bộ quân đoàn Mạnh Gia, chuẩn bị tối đó lại đi đào ve sầu. Sau bữa tối, hai người một chó lại tiếp tục bước đi với dáng vẻ cực kỳ hổ báo ra khỏi cửa. Chào Minh chủ, chào đại tỷ. Đến đủ chưa nhỉ? Đến đủ rồi thưa Minh chủ. Mạnh Nha gật đầu đầy hài lòng. Sau đó nhìn sang thiết trụ bên cạnh. Chị ơi, chị nói vài câu đi nào. Chị chỉ nhấn mạnh một điều về kỷ luật của chúng ta. Tối nay không ai được chạy lung tung, càng không được lười biếng. Đại hoàng chạy hướng nào thì các em đuổi theo hướng đó. Nó mà sổ một tiếng, nghĩa là bên dưới có hàng. Nghe rõ chưa hả? Yên tâm đi đại tỷ. Tụi em hứa sẽ nghe lời và nghe theo chỉ huy. Tuyệt đối không lười biếng đâu. Thiết trụ quay sang nhìn Mạnh Nha. Minh chủ, phô một câu đi nào. Mạnh Nha lúc này ái phóng hết mức. Con bé vung tay nhỏ về phía rừng sâu, hét lớn bằng giọng sữa. Quân đoàn Mạnh Gia, xông lên cho em. Đem hết đống ve sầu trong cái rừng này về đây cho em. Xông lên nào. Theo mệnh lệnh của Mạnh Nha, 3 thằng nhóc hò hét lao vào trong rừng. Nhờ có sự tham gia của quân đoàn Mạnh Gia, hiệu suất nhanh như là ngồi tên lửa vậy. Chẳng mấy chốc đã đầy một bao tải lớn. Chị ơi, bao đầy rồi, không chứa thêm được nữa. Thiết trụ nhìn bao tải to tướng, trong lòng thấy sướng rơn cả người. Thu quân về nhà thôi, mai chúng ta đi đổi tiền lớn. Đến lúc đó sẽ thưởng theo công trạng nhé. 3 thằng nhóc vui vẻ ai về nhà nấy. Hẹn mai đến nhận thưởng. Sáng hôm sau, hai chị em ngồi xổm trong sân kiểm kê chiến lợi phẩm. Chị ơi, nhiều quá đi mất thôi. Chỗ này đổi được bao nhiêu đồ hộp nhỉ? Ít nhất cũng phải 5 hộp đấy. Cha. Lúc này ở cổng viện, đột nhiên vang lên mấy tiếng ho khan. Hai đứa nhỏ dậy sớm thế nhỉ? Thiết trụ nhìn thấy người tới, lập tức bảo vệ cái chậu, cảnh giác hét lớn. Chú Lai, chú muốn làm gì đó? Đây là đồ bọn cháu vất vả bắt được tối qua đấy. Chú định cướp hả? Mạnh Nha nghe chị nói cướp liền xù lông lên. Dám cướp đồ của em hả? Em không cho chú đâu. Em đá cho chú một cái đầu người xấu này. Chú Lai giật cả mình, vội vàng lùi lại. Ai cha. Dừng, cái con bé này như pháo nổ ấy nhỉ? Vừa động tí đã cháy rồi. Ai bảo chú là người xấu? Định cướp đồ ăn hả? Cướp cái gì mà cướp? Xem các cháu coi chú là hạng người gì kìa. Chú đến để bàn chuyện làm ăn với các cháu. Làm ăn á? Làm ăn gì cơ? Này hai đứa, cả chậu này định mang ra hợp tác xã đúng không? Chú bảo này, mấy mụ ở hợp tác xã đó hắc ám lắm. Chỉ trả 1 xu một con thôi. Như vậy đi, bán cho chú trả 1 xu rưỡi một con. 1 xu rưỡi. Chú Lai, chú không lừa bọn cháu đấy chứ? Hợp tác xã chỉ trả 1 xu.
Sao chú trả nhiều thế? Cái này các cháu không cần lo. Chú tự có mối tiêu thụ của chú. Các cháu chỉ cần biết là bán cho chú hơi hơn hợp tác xã là được. Thế nào, có bán không? Chị ơi, có bán cho ông chú xấu xa này không? Kệ chú ấy bán cho ai. Miễn là tiền để túi mình là thật thôi. Vừa này tính đổi được 5 lon. Giờ tăng giá thế này, biết đâu lại đổi được 7, 8 lon này chứ. À, nhiều thế cơ ạ. Sướng rơn cả người sau một hồi kiểm đếm. Tổng cộng là hơn 330 con. Được rồi, khỏi tính tiền lẻ đi. Chú đưa cho 5 tệ, sau này có hàng. Đừng chạy ra hợp tác. Xa nữa, cứ mang thẳng qua nhà chú. Có bao nhiêu chú thô hết. Sau khi chú Lai đi khỏi, hai chị em vui mừng khôn xiết. 5 tệ đó chị ơi. Mua được bao nhiêu đồ hộp luôn. Đừng có chỉ lo cười. Thịt của tôi đâu? Xương ống của tôi đâu? Yên tâm đi, có đủ cả. Đi thôi, chúng mình đi nhập hàng. Nửa tiếng sau dưới gốc cây hoè đầu làng. Mạnh nha. Ôm một hũ đồ hộp mới mở uống một cách khoái chí. Đại Hoàng ôm một miếng thịt đầu heo gặm đến mức mỡ dính đầy mồm. Minh chủ, chị Đại, nghe nói bán được bộn tiền rồi. Hôm nay chúng ta sẽ luận công ban thưởng. Nhị cầu tử, hôm qua cậu đào nhanh nhất. Thưởng cho cậu 5 viên kẹo thỏ trắng này. Cảm ơn chị Đại, Đại Trắng, cậu cũng khá lắm. Thưởng cậu 4 viên. Tiểu Báo, cái thìa đó của cậu không ổn lắm đâu. Sau này đổi sang cái xẻng đi. Thưởng cậu 3 viên. Tối nay tiếp tục tập hợp. Sau này ngày nào chúng ta cũng được ăn kẹo thỏ trắng. Uống nước thần thánh, sướng quá đi. Minh chủ vạn tuế, chị Đại vạn tuế. Thiết trụ sờ 3 đồng bạc còn lại trong túi. Cũng cười tê tét, vụ làm ăn này hời thật. Tiếp nối tập trước. Sau lần chia chắc đầu tiên, quân đoàn Mạnh Gia mỗi tối đều rầm rộ tiến vào rừng để đào ve sầu. Đi đến đâu là cỏ không mọc nổi đến đó. Chú lại mỗi ngày đều vác bao tải chạy lên thành phố. Đám nhóc quân đoàn Mạnh Gia ngày nào cũng ăn kẹo thỏ trắng, uống nước đào đóng hộp, sống những ngày thật sung sướng. Chiều hôm ấy, trong sân nhỏ nhà họ Giang, hai chị em chồng mông bận rộn một hồi. 1 tờ, 2 tờ, 3 tờ. Ái chà, sướng quá đi. Nhiều tiền quá chị ơi, chúng mình phát tài rồi. Em tính sơ sơ cũng phải được 15 đồng đấy. Đây quả là một món tiền khổng lồ. Trời ơi chị ơi, tiền này tiêu thế nào bây giờ? Cứ giữ lấy, sau này muốn mua gì thì mua. Chúng mình không được tiêu xài hoang phí như lần trước đâu. Dạ, em nghe lời chị hết. Giờ em là quân đoàn Mạnh Nha có kẹo trong túi. Có đồ hộp đào ở đầu giường rồi. Không được tiêu tiền bừa bãi, đúng thế. Giờ chúng ta là những người làm ăn lớn, phải biết giữ bình tĩnh. Mau đi ngủ thôi, dưỡng sức cho khỏe. Buổi tối còn phải dẫn quân đoàn đi càn quét nữa. Hai chị em mấy ngày nay kiếm được rất nhiều, nhưng cũng mệt phờ người vừa ngả lưng xuống giường. Một lát sau đã ngáy khò khò. Lúc xế chiều, bố họ Giang về đến nhà. Vừa vào nhà đã thấy hai đứa và một con chó ngủ say như lợn chết. Trời sắp sập tối rồi sao vẫn còn ngủ thế này. Bố họ Giang định tiến lại gọi hai đứa dậy, thì một bàn tay vươn tới, véo chặt lấy tay ông. Á, đau, bà nói bà làm gì vậy? Ông gọi hồn đấy à? Cứ để chúng ngủ, chứ ban ngày ban mặt thế này. Ban ngày thì sao? Ban ngày không được ngủ chắc. Giờ thế này là tốt nhất rồi. Mấy ngày nay không gây họa, trong nhà yên tĩnh hẳn. Ông bớt tìm việc cho tôi đi. Bố họ Giang ngẫm nghĩ một hồi, thấy cũng có lý. Thế là không dám hò hé gì nữa, ngoan ngoãn ra sân bổ củi. Buổi tối hai chị em ăn cơm xong, chào mẹ một tiếng rồi ra khỏi cửa. Nhị cầu tử và Tiểu Béo đã đến điểm hẹn từ sớm.
Thấy hai người đến liền lập tức đứng thẳng dậy. Minh chủ, đại tỷ. Thiết trụ nhìn quanh một lượt, hơi nhíu mày. Đại tráng đâu? Sao vẫn chưa tới? Cháu không biết, vừa nãy cháu còn đi gọi nó. Nhà nó không có ai. Qua nhà đại tráng xem sao. Cả nhóm kéo đến nhà đại tráng. Mẹ đại tráng bảo với mấy đứa. Đại tráng ăn cơm xong là cầm cái xẻng chạy mất rồi. Hình như là đi về hướng thôn bên cạnh. Vẫn chưa thấy về nữa. Chị ơi, bên cạnh là thôn họ Triệu, cách đây cả dặm đường lận. Đại tráng đến đó làm gì không biết nữa. Đi, chúng ta đi tìm. Thiết trụ phất tay, dẫn đội đi về phía thôn lân cận. Vừa ra khỏi cổng làng không xa, đã thấy trong bụi cỏ ven đường có một bóng đen đang ngồi xổm. Đang ngồi đó quẹt nước mắt. Vừa quẹt vừa thút thít. Đại tráng, cậu bị sao thế? Làm gì ở đây vậy? Đại tráng lúc này khóc càng dữ hơn. Xính lễ này là... Ai bắt nạt cậu? Tớ thấy ve sâu ở làng mình bị bắt sạch rồi, nên tớ định đến rừng cây nhỏ ở thôn họ Triệu xem thử. Tìm địa bàn mới cho quân đoàn họ Mạnh. Rồi sao nữa? Tớ vừa mới đào được một cái hố thì bị một đám trẻ hư thôn họ Triệu vây lại. Chúng cướp sảng của tớ rồi ném đi mất. Bảo đó là địa bàn của làng họ. Bảo người làng họ Giang chúng ta không được phép. Gặp lần nào là tác động vật lý lần đó. Mạnh Nha vừa nghe thấy, cơn thịnh nộ lập tức bốc cao. Dám bắt nạt người của tôi. Đó là địa bàn của tôi mà. Đi trả thù với em. Tức chết đi được cái lũ xấu xa. Thiết trụ vội vàng ngăn lại. Mạnh Nha, đừng nóng nảy, chúng đông người, mình cứ thế xông qua. Chắc chắn sẽ chịu thiệt thôi. Chị ơi, chẳng lẽ cứ bỏ qua như vậy sao? Làm sao bỏ qua được, chị còn phải cho chúng biết. Dám đụng vào người của quân đoàn Mạnh Nha, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng đấy. Chị ơi, chị có cách gì không? Thiết trụ xoa cằm, trong đầu dần hiện ra một chiêu trò quái chiêu. Về nhà trước đã, mối thù tối nay chúng ta ghi nhớ rồi. Ngày mai chúng ta sẽ cho chúng một bất ngờ lớn. Thôi xong rồi, xong đời rồi. Giang thiết trụ bắt đầu động não rồi. Phen này cái làng bên cạnh thực sự là sắp đăng xuất rồi.